xin chào tất cả mọi người và chào mừng mọi người đã trở lại với Việt Guns Lovers, câu lạc bộ những người Việt yêu súng. Mình là MC Gấu Trúc. Ngày hôm nay thì đến một quang cảnh hoang dã như thế này, Gấu Trúc xin được hân hạnh giới thiệu đến quý vị một đồ chơi mới, đó là một cái điểm nhắm mới. Khi mà chúng ta đã đến lúc đem ra những cái súng thật, những cái khẩu súng trường thật, đến lúc mà đem ra những cái đồ chơi hạng nặng thì chúng ta cũng phải có một cái chiên hạng nặng, một cái đồ ngắm hạng nặng. Thì đây là một cái điểm tâm hạng nặng mà chúng tôi vừa mới sưu tầm. Thì cái này có thể dùng để mà bắn cả hai loại súng. Cái bề dài của nó là 9.5 inch. Còn cái súng mà chúng ta có thể dùng cho nó là súng lục cũng được, hoặc là súng trường cũng được. Thì cái điểm súng dùng cho súng lục á, thì chúng ta cần nên đứng gần nhất là 25 do trở lên, tức là khoảng 22m, 23m trở lên. Còn nếu như là súng trường thì chúng ta phải để nó khoảng chừng 91 tới 92m trở lên nhé, tức là gần nhất là 92m, còn hơn nữa chúng ta phải đi xa hơn. Và cái điểm này đặc biệt đó là chúng ta có thể có một cái đồ chơi rất là thú vị khi mà chúng ta nhắm và bắn. Thì cái này nó như một cái còng vậy đó, như cái còng của Việt Nam mình. Khi mà mình bắn không những là mình có thể nhìn thấy được nó di chuyển, tại vì nó rất là nổi, mà mình còn có thể nghe được một tiếng như một tiếng còng chiên ngày xưa kêu một cái ton, để chúng ta có thể cảm thấy phấn khích hơn. Có thể những cái lúc thi bắn thì không còn cái gì thú vị hơn cái này nữa đâu. Thì hôm nay Gấu sẽ cùng mọi người khui hộp nhé. Cái này á, thì nó giới thiệu là được đánh giá rất cao, và cái điều tự hào nhất là nó được làm và sản xuất để hoàn toàn tại Mỹ, không ở nước nào khác. Đấy, và cái này là nó khá nặng, nhưng mà cái độ dày của nó là tới nửa inch, và nó rất là nặng. Nó làm bằng sắt loại AO500, tức là một loại sắt rất là tốt để chúng ta bắn, không có thể nào mà bắn lủng nó được. Bây giờ Gấu sẽ mở ra cho mọi người cùng coi nhá. Let's open it. Ui, nặng phết đi. Hộp nó cũng rất là đẹp, nặng như thế này mà nó cũng trong một cái loại hộp rất là đẹp. Đây, vàng chói thế này. Cái mặt nó cũng rất là đáng yêu, như con ếch vậy đó. Đặc biệt là nhà sản xuất rất là thông minh, cho mình một cái chân để mà đặt xuống rất là dễ. Và khi mà mình bắn, dù mình có bao nhiêu đi chăng nữa thì nó cũng không có dễ gì mà nó lật cái bia của mình được. Tại vì cái này nó đong đưa, cho nên người ta mới nói là vừa nhìn vừa có thể nghe mà lại còn chắc chắn. Đây là cái chân của nó. Mình đóng xuống thì mình gài hai cái này xuống đất để mình có một cái chân rất là tốt, rất là chắc. Sau đó mình bắn cái này. Bắn cái này thì cái điểm tựa nó nằm ở đây, cái điểm tâm nó nằm ngay chính giữa, rất là sáng chói. Rồi chúng ta bắn thì nó cứ đong đưa và nó kêu. Rồi còn cái giá của nó là khoảng 100 đô tiền Mỹ. Đấy, cũng không có đến nỗi mắc lắm. Chất liệu sắt thì rất là tốt, lại rất là vững và còn rất là vui nữa. Bắn mà nghe cái con một phát thấy nó đã trong người rồi, không cần gì hết. Nó thi nhau mà bắn nhá. Rồi Việt Guns Lover sẽ bắt đầu khui những em đồ chơi hạng nặng ra để biểu diễn và chơi thử với cái đồ chơi này cho quý vị cùng coi nha. Nhớ đón xem những video tiếp theo nè, nhớ subscribe để có thể được báo những cái video kế tiếp. Và nhớ điều cần nhất là giúp chúng tôi chia sẻ với mọi người, tại vì chúng tôi là một chương trình thiện nguyện, thành ra rất là cần sự ủng hộ và yêu thương của tất cả mọi người nhé. Chúc mừng năm mới một lần nữa. Nhớ theo dõi MC Gấu Trúc nha. Xin chào, hẹn gặp lại. Bye. Chúng tôi là Việt Guns Lovers. Xin chào.